Chào các bạn, cảm ơn các bạn đã đến với phần tiếp theo của Online Tutorial. Tôi, Thịnh Nguyễn, Online BIM Trainer, được chứng nhận bởi Online Châu Á. Hôm nay tôi sẽ chia sẻ một số tính năng mới hơn để các bạn có thể trở thành chuyên gia về Online và có nhiều cơ hội việc làm hơn trong ngành xây dựng. Trước khi bắt đầu video, mời các bạn đến với trang web của chúng tôi tại online.asia. Các bạn có thể tìm kiếm thêm nhiều thông tin về Online tại đây. Video này tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cách lưu đối tượng bất kỳ vào trong thư viện. Trên màn hình các bạn hãy nhìn thấy đối tượng mình đã tạo ở bài học trước. Để lưu đối tượng bất kỳ vào trong thư viện, chúng ta sẽ chọn trên thanh Property bên trái màn hình Online. Chúng ta sẽ chọn Library và sau đó chúng ta sẽ tiếp tục chọn vào Project trên màn hình, chọn dự án mà các bạn đang thực hiện. Sau đó chúng ta sẽ chọn dự án mà chúng ta đang làm, đó là biệt thự đơn lập. Bên dưới hộp thoại thanh công cụ, chúng ta sẽ chọn New Group và chúng ta sẽ đặt tên đối tượng cần tạo vào. Đối tượng cần tạo là đồ nội thất. Sau đó chúng ta sẽ nhấn Enter. Thì các bạn thấy folder đồ nội thất hiển thị trong thư viện mà mình cần tạo. Chúng ta vào folder. Bên dưới màn hình chúng ta sẽ chọn biểu tượng Insert Element. Chúng ta sẽ chọn Insert Symbol. Trên màn hình Online chúng ta sẽ chọn tất cả các đối tượng mà ta cần lưu vào trong thư viện. Sau đó chúng ta nhấn Enter. Bảng hộp thoại hiện ra, chúng ta sẽ chọn OK. Chúng ta sẽ chọn một điểm trên cái phần đối tượng chúng ta vừa tạo. Online nó sẽ hiển thị ra một cái hộp thoại. Nó sẽ hỏi chúng ta lưu tên đối tượng thành tên gì trong thư viện. Thì chúng ta sẽ chọn là lưu tên là bàn ghế. Sau đó chúng ta nhấn OK, thoát lệnh. Thì đối tượng chúng ta vừa tạo lưu trong thư viện nó nằm bên trái màn hình. Và tiếp theo chúng ta sẽ ứng dụng cái thư viện chúng ta vừa tạo vào mặt bằng chúng ta vừa dựng ở trên dự án. Thì ở đây chúng ta sẽ ứng dụng thư viện trên mặt bằng tầng sân thượng của dự án. Đầu tiên, click đúp chuột trái 2 lần, hiển thị ra cây Building Structure. Chúng ta sẽ chọn vào mặt bằng sân thượng của dự án. Tiếp theo sau đó chúng ta sẽ lấy thư viện chúng ta vừa tạo để ứng dụng vào trong mặt bằng. Đó là chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng đồ nội thất. Chúng ta sẽ giữ mu chuột ra đến vị trí chúng ta muốn thể hiện, cần để vào. Sau đó chúng ta click một cái trên mặt bằng. Thì thư viện chúng ta vừa tạo sẽ ứng dụng được trong mặt bằng tổng thể chúng ta vừa dựng ở trong những bài trước. Mời các bạn đón xem video tiếp theo là cách tạo mặt cắt 2D trong Online. Cảm ơn các bạn đã đến xem video này. Nếu có bất kỳ thắc mắc hoặc hỗ trợ nào, các bạn có thể liên hệ với chúng tôi bằng cách để lại bình luận bên dưới video. Bên cạnh đó, để không bỏ lỡ những video tiếp theo của chúng tôi trong tương lai, các bạn có thể nhấn nút subscribe hoặc nút chuông bên cạnh để nhận được thông báo khi chúng tôi có thêm một số video mới. Tôi sớm rất mong gặp các bạn qua những video tiếp theo hoặc buổi đào tạo tại RSI Training Center. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn.